Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Cuối cùng thì siêu phẩm hoạt hình 3D Kiếm Lai phần 2 cũng đã chính thức comeback rồi đây. Phần này không chỉ đánh dấu sự trở lại của những nhân vật quen thuộc mà còn nâng cấp toàn bộ chất lượng đồ họa, từ hiệu ứng ánh sáng, chuyển động camera cho tới chi tiết gương mặt nhân vật. Tất cả đều mượt mà và sống động hơn bao giờ hết. Về nội dung, giả sử toàn bộ tình tiết trong trailer đều được giữ nguyên khi lên phim và không bị cắt bỏ, thì hãy cùng xem nhà sản xuất đã hé lộ cho chúng ta những sự kiện nào trong PV này nhé. Rút kinh nghiệm từ PV1 của Kiếm Lai, chúng ta đều biết các sự kiện thường bị xáo trộn thứ tự, khiến khán giả khó đoán diễn biến thật sự. Vậy nên lần này, hãy cùng sắp xếp lại những chi tiết xuất hiện trong PV2 để xem chúng sẽ diễn ra theo trình tự nào nha. Thứ tự dự đoán sẽ là: 1. Bạch xà hắc mãng, sơ kiến ngụy bách. 2. Ám sát bình an, đinh vây A Lương. 3. Áo cưới nữ quỷ, đúng sai khó biện. 4. Thôi thành dạy võ, bình an ăn quyền. Và bây giờ, hãy cùng bắt đầu ngay với phân cảnh mở màn đầy kịch tính, Bạch xà hắc mãng, sơ kiến ngụy bách. Sự kiện lần này diễn ra ngay khi nhóm 7 người gồm Trần Bình An, Lý Bảo Bình, Lý Hòe, Lâm Thủ Nhất, hai cha con Chu Hà và Chu Lập cùng với A Lương gần đi ra khỏi địa phận Ly Châu Động Thiên. Đây cũng có thể coi như là lần đầu tiên Trần Bình An gặp kẻ địch trong hình dạng hung thú. Điều hung hiểm trong trận chiến này không chỉ đơn thuần ở chỗ chênh lệch kích thước và sức mạnh quá lớn giữa hai bên, ngoài việc phải lưu tâm đến 3 đệ tử nhỏ tuổi của Tề Tịnh Xuân để bảo vệ ra, thì vẫn còn một tên thủ địa gian xảo luôn âm thầm cản trở hành động của nhóm người. Lại thêm con gái của Chu Hà là Chu Lập, đúng kiểu đầu toàn cơ bắp, được mỗi cái mặt xinh, ngoài ra thì chỗ nào cũng xấu, đã không trợ giúp được cái gì, lại toàn hành động kiểu phá game. Đảm bảo người xem phải thấy cay hơn là xem drama dài tập. Qua sự kiện này, chúng ta sẽ thấy được Trần Bình An là một người vô cùng cẩn thận, lực quan sát và đánh giá tình hình cực kỳ tốt, khả năng ứng biến nhanh chóng, mà điểm cốt lõi là hắn mang tâm lý đề phòng với tất cả những người xung quanh. Chỉ có Lý Bảo Bình cùng với hai đệ tử nữa của Tề Tịnh Xuân là đối tượng được bảo vệ, nên nam chính của chúng ta mới không cảnh giác mà thôi. Sự kiện tiếp theo, ám sát bình an, binh vây A Lương. Chắc hẳn các bạn vẫn còn nhớ chuyện Đại Ly Hoàng hậu, mẹ của Tống Tập Tân muốn trừ khử Trần Bình An đúng không? Sau khi hai cao thủ mà mụ ta phái đi bị A Lương làm thịt mất, thì mụ ta vừa sợ vừa giận, sợ vì hai tên sát thủ này đều là cao thủ trong cao thủ, vậy mà bị xử lý giống nhau như là đổ muối xuống biển vậy, không có một chút động tĩnh nào, mà mụ giận là vì có kẻ lại dám đứng trên lãnh thổ Đại Ly mà ra tay với người của triều đình Đại Ly. Thử nghĩ mà xem, Ly Châu Động Thiên treo ở phía trên bầu trời, thuộc lãnh thổ Đại Ly đã mấy trăm năm, chưa tính đến việc vơ vét thiên tài địa bảo, kỳ tài tu luyện có trong Động Thiên suốt mấy trăm năm, chỉ tính đến việc thu phí vào cửa thôi cũng đã là một nguồn tài nguyên tu luyện khổng lồ rồi. Số tài nguyên đó đừng nói là bồi dưỡng nhân tài, ngay cả dùng để nuôi lợn thì cả cái trang trại lợn đó cũng đắc đạo thành tiên lợn hết rồi. Thế nên, Đại Ly đã dùng tài nguyên thu được xây dựng một kiến trúc mô phỏng theo Bạch Ngọc Kinh của Thanh Minh Thiên Hạ, tạm gọi là Tiểu Ngọc Kinh. Tác dụng cũng đơn giản thôi, trong lãnh thổ Đại Ly, Bạch Ngọc Kinh có thể tiêu diệt bất cứ kẻ tu luyện nào. Dù kẻ đó ở bất kỳ đâu, chỉ cần cảnh giới không phải là phi thăng cảnh, mà ở thời điểm đó, phi thăng cảnh ở Bảo Bình Châu thì thậm chí là cả trong truyền thuyết cũng không có một ai, cho nên là Hoàng hậu Đại Ly nói riêng và triều đình Đại Ly nói chung rất là tự tin có thể dùng Tiểu Bạch Ngọc Kinh tiêu diệt một kẻ có vẻ giống như là tu sĩ tiên nhân cảnh. Việc này nếu thành công thì đúng là khiến cho những kẻ tu luyện khi đối đầu với Đại Ly sẽ phải cực kỳ kiêng dè và cẩn thận, có thể coi Tiểu Bạch Ngọc Kinh giống như bom hạt nhân của thế giới Kiếm Lai vậy. Vừa rồi là sự kiện binh vây A Lương, còn một sự kiện cũng diễn ra song song và cũng mãn nhãn không kém, đó là ám sát Bình An. Mặc dù chỉ là một âm mưu nho nhỏ từ thiếu nữ trong đầu toàn cơ bắp chính là Chu Lập mà thôi, nhưng qua đây mới khiến các bạn biết thế nào là thương hương tiếc ngọc Trần Bình An. Có nghĩa là ngoài vợ Ninh Diêu ra thì toàn bộ giống cái trong thiên hạ, nếu hư đốn là phải cho ăn đấm, nếu thấy chưa đủ thì có thể cho ăn thêm cả linh gối và khủ tay. Sự kiện thứ ba, áo cưới nữ quỷ, đúng sai khó biện. Lúc này, A Lương phải rời đi trước thời hạn, người hộ đạo mà thợ rèn Ngụy Cung nhờ vả để bảo vệ đám người Trần Bình An là kiếm tiên Ngụy Tấn vẫn chưa xuất hiện. Nhóm người vẫn phải tiếp tục lên đường, bây giờ chỉ còn Trần Bình An, Lâm Thủ Nhất, Lý Bảo Bình, Lý Hòe và một âm thần được A Lương gọi ra để tạm thời thay mình bảo hộ mấy đứa bé này trên đường xuôi nam. Trần Bình An đi tại vị trí đầu tiên, lưng đeo sọt, tay cầm dao bổ củi, chân đi giày cỏ. Lý Bảo Bình lưng đeo dương trúc nhỏ, đi theo tiểu sư thúc của nàng, khi rảnh nàng sẽ hỏi cái này, hỏi cái kia, thỉnh thoảng lại cùng với Lý Hòe và Lâm Thủ Nhất lớn tiếng đọc diễn cảm nội dung trong sách Thánh Hiền. Về phía Lý Hòe, lưng cũng có dương trúc, tay dắt lửa trắng, ngoài những lúc nói nhăng nói quậy ra thì cũng chịu khó đọc sách giống Lý Bảo Bình. Phía cuối đoàn là Lâm Thủ Nhất, trên lưng cũng có dương trúc do Trần Bình An làm cho, tất nhiên là cũng lớn tiếng đọc sách giống mọi người. Các bạn thấy đấy, đoàn người chỉ đơn giản là đi xuống phía nam và đọc sách trên đường mà thôi, nào có đụng chạm đến điều gì phiền phức đâu. Lại thêm người dẫn đoàn là Trần Bình An, một thanh niên có thể nói là kiếm ăn trên núi từ nhỏ, vô cùng hiểu biết về các loại quy củ và kinh kỵ khi vào núi, lại còn thêm tính cách cực kỳ cẩn thận.
Cho nên, theo lý thuyết mà nói, đoàn người hoàn toàn có thể yên ổn đọc sách, chờ đến khi người hộ đạo xuất hiện là có thể yên tâm di chuyển rồi. Thế nhưng, khi 4 người đi đến địa phận Tú Hoa Giang, ở trong núi này có một nữ quỷ mặc áo cưới, nàng cực kỳ căm hận người đọc sách, cả ngọn núi nằm phía trên Tú Hoa Giang đều có thể coi như là đạo trường của nàng. Cho nên, trong nhiều năm gần đây, hễ có người đọc sách đi qua núi này đều bị nàng bắt về phủ trạch của mình để làm phân bón cho hoa trong vườn. Rất nhiều tu sĩ đến đây muốn vì dân trừ hại, thậm chí có cả Nguyên Anh đến cũng bỏ mạng nơi này. Nguyên nhân khiến nàng căm hận người đọc sách, nếu nói một cách tóm gọn lại thì cũng chỉ là vì tình sinh hận. Nàng nghĩ mình bị người đọc sách phản bội nên chấp niệm của nàng, sát tâm của nàng sẽ hướng về bất kỳ người đọc sách nào mà nàng nhìn thấy. Do vậy, khi nhìn thấy những hạt giống cuối cùng của một văn mạch là nơi mà văn khí hội tụ, chính là 3 người học sinh của Tề Tịnh Xuân, sát ý của áo cưới nữ quỷ đúng là không thể kiềm chế nổi. Nàng không những có cảnh giới cao, lại còn đang ở trong đạo trường của mình. Không biết là Trầm Bình An sẽ vượt qua sự kiện này như thế nào, quan trọng hơn hết là sự kiện này sẽ ảnh hưởng thế nào đến tâm tính của Trầm Bình An nhà ta. Sự kiện thứ tư, kiếm tỷ đáp lễ, Sơn Thần Lĩnh Kiếm. Sau sự kiện nữ quỷ áo cưới xảy ra được một thời gian cũng tương đối lâu, lúc này thì đoàn người của Trần Bình An đã đi ra khỏi lãnh thổ Đại Ly. Kiếm tiên Ngụy Tấn cũng đã hoàn thành xong thỉnh cầu của Ngụy Cung, cho nên người hộ đạo này đã rời đi rồi. Hiện tại, trong đoàn người bao gồm tiểu sư thúc Trần Bình An, áo bông đỏ Lý Bảo Bình, trẻ trâu Lý Huệ, đẹp trai mặt lạnh Lâm Thủ Nhất, cùng với 3 người vừa mới gia nhập là phản diện mùa 2, Thôi Đông Sơn, Phong Quốc hoàng tử Vu Lộc và cuối cùng là nô tỳ của Thôi Đông Sơn, tên là Tạ Tạ. Mặc dù trong sự kiện lần này không hề thiếu những cảnh giao tranh bằng thuật pháp đảm bảo mãn nhãn đến từ Thôi Đông Sơn, lại thêm những tình tiết giúp các bạn nhận biết rõ hơn về 3 người học sinh của Tề Tịnh Xuân, nhưng trọng điểm của sự kiện này thực ra lại nằm rải rác trong suốt cả sự kiện, đó chính là cách mà Thôi Đông Sơn tương tác với đám người Trần Bình An. Nếu so sánh một cách dễ hình dung nhất thì sự tương tác đó giống như là mẹ ghẻ vô cùng chiều chuộng và dung túng cho mọi việc mà con riêng của chồng làm vậy. Thôi Đông Sơn muốn thông qua những chi tiết nhỏ nhặt trong cuộc hành trình của nhóm học sinh này, từ đó từng chút phóng đại mặt tối của nhân tính. Mục tiêu là trong lúc bất tri bất giác thay đổi nhận biết của 3 người theo hướng mà hắn muốn. Còn tiểu sư thúc Trần Bình An thì phải làm cách nào đó vừa giữ gìn được bản chất của những học sinh cuối cùng của Tề Tiên Sinh, vừa tranh thủ sử dụng được mồi câu mà Thôi Đông Sơn đưa ra để lấy đó làm lợi ích thực tế khi tu luyện cho 3 người, lại còn phải giấu kỹ tâm tư của mình trước một kẻ chuyên đùa bỡn lòng người như Thôi Đông Sơn. Cho đến khi cây kim trong bọc cuối cùng cũng không thể che giấu, mâu thuẫn giữa Trần Bình An và Thôi Đông Sơn đã không còn không gian để hỏa hoạn nữa. Sát tâm sát ý của hai người đều không thể che lấp được nữa, trận chiến sinh tử là điều hiển nhiên sẽ xảy ra giữa hai người. Mọi chuyện sẽ diễn biến đến khi kết thúc sự kiện lần này chính là cảnh tượng Trần Bình An lần đầu tiên sóng vai cùng kiếm tỷ đối địch. Bên Lĩnh Kiếm là sơn quân của ngọn núi cao nhất, lớn nhất, cổ xưa nhất của Hạo Nhiên Thiên Hạ. Kết quả giao đấu giữa Trần Bình An, thiếu niên 13 tuổi, thể phách tạm thời có thể mượn đến cảnh giới võ phu 10 cảnh, trong một ngày luyện kiếm, lần đầu tiên chân chính cầm kiếm đối địch và đối thủ là trung thổ Thần Châu, Tuệ Sơn, Sơn Quân, ít nhất là phi thăng cảnh đỉnh phong, sẽ như thế nào, tại hạ cũng vô cùng chờ mong. Sự kiện cuối cùng của phần 2, Thôi Thành dạy võ, Bình An ăn quyền. Sau khi trải qua không ít trắc trở để có thể hộ tống được 3 người Lý Bảo Bình đi đến được Sơn Nhai Thư Viện tại kinh thành Đại Tùy, thì Trần Bình An không từ mà biệt, này đã trở về đến Lạc Phách Sơn. Sơn thần Ngụy Bách mà hắn quen biết từ sự kiện Bách Xà Hắc Mãng đã tuân thủ hứa hẹn dựng cho Trần Bình An một lầu trúc 2 tầng ở Lạc Phách Sơn. Vốn là lầu trúc, nếu như loại trừ vật liệu dùng để dựng lên, nó là những cây trúc có chứa linh khí dồi dào ra thì đúng là không có gì đặc biệt cả. Thế nhưng, ca ca của Lý Bảo Bình chính là Lý Hy Thánh đến gặp Trần Bình An. Ngoài nguyên nhân sâu xa là muốn bù đắp trong việc thay mận đổi đào mà sau này các bạn sẽ biết ra, thì còn có một nguyên nhân rõ ràng khác, đó chính là đến để cảm tạ Trần Bình An đã chăm sóc và hộ tống Lý Bảo Bình trên con đường đi đến Sơn Nhai Thư Viện. Đối với một người như Trần Bình An mà nói thì việc tặng lễ hắn bằng hiện vật có thể nhận định rằng gần như là không thể làm được, cho nên Lý Hy Thành đã dùng một cây bút lông có lẽ phẩm chất cũng ngang ngửa với tiên khí, tên là Phong Tuyết Tiểu Chùy, để viết lên lầu trúc của Trần Bình An rất nhiều văn tự. Những văn tự đó bao gồm giáo lý của Tam giáo Phật, nho, đạo, thơ, tử, ca, phú mà hắn thấy tốt đẹp, nghĩa lý của Chu Tử Bách Gia, đạo lý về mọi mặt mà hắn nhận biết, khiến cho cả tòa trúc lâu trở thành vật tải đạo của đại trưởng giáo Bạch Ngọc Kinh. Đây chính là nguồn gốc thần dị của trúc lâu trên Lạc Phách Sơn của Trần Bình An. Cho đến thời gian sau đó, khi này Lạc Phách Sơn đã trở thành một thế lực mạnh mẽ, trúc lâu đó chính là tổ sư đường của Lạc Phách Sơn. Bên trong trúc lâu có kính hương và treo 3 bức chân dung. Treo ở giữa là Văn Thành Lão Tú Tài, bên phải là trung niên văn sĩ Tề Tiên Sinh, bên trái là chân dung của Thôi Thành. Từ đó có thể thấy được vị trí cũng như vai trò của Thôi Thành đối với Trần Bình An là lớn đến mức nào. Tại sao Thôi Thành lại đến Lạc Phách Sơn?
Tại sao Thôi Thành lại dạy võ cho Trần Bình An? Thôi Thành mạnh đến mức nào? Đó là một câu chuyện dài cần được kể trong một tập dành riêng cho Thôi Gia Gia của Trần Bình An. Trong giới hạn của phần 2 này, chúng ta mới thấy được dưới tay của Thôi Gia Gia thì Trần Bình An đã bị đánh thê thảm đến mức nào. Tan xương nát thịt chỉ là chuyện nhỏ như uống nước, lột da rút gân cũng chỉ được tính là món khai vị. Đau đớn về thể xác chỉ là dùng để trang trí cho những đòn đánh vào tâm hồn của thiếu niên 13 tuổi rưỡi Trần Bình An mà thôi. Thôi Gia Gia ơi Thôi Gia Gia, suốt cuộc thì người đã tạo ra con quái vật gì thế này? Chịu đòn giỏi, chịu đau tốt, trên thân mang theo 3 đại sát chiêu là thần nhân nổi trống, thiết kỵ đục trận và vân chinh triển trạch. Bản thân Trần Bình An lại lớn lên trong môi trường người dân trong trấn giao lưu võ miệng như cơm bữa, lại làm hàng xóm với võ miệng top 1 Ly Châu Đục Thiên. Vậy là sau bao nhiêu ngày ăn hành thay cơm dưới tay Thôi Gia Gia, Trần Bình An chính thức một mình lưu lạc giang hồ, tạo nên một truyền thuyết về Trần công tử, nói thì thấm mà đấm thì đau. Như vậy, trên đây là toàn bộ những sự kiện mà tiểu nữ dự đoán là sẽ xuất hiện trong phần 2 hoạt hình Kiếm Lai. Hẹn gặp lại chư vị khi bộ phim lên sóng nhé!